mời ngài và phu nhân cùng sang Việt Nam. And again, let me invite you to visit Vietnam together with the First Lady. As you heard, I got an invitation to Vietnam. Như các vị thấy là tôi đã mới nhận được một cái lời mời được đến thăm Việt Nam. And I think this is indicative of the remarkable progress that's taken place in the relationship between our two countries over the last 20 years. Và cái điều này là một cái chỉ dấu rất là quan trọng về những cái tiến bộ mà hai nước chúng ta đạt được trong cái 20 năm vừa qua của sau khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao. I want to welcome General Secretary Truong to the Oval Office for his first visit to the United States during this 20-year anniversary of the normalization of relations between the United States and Vietnam. Tôi xin phép được chào mừng ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến thăm Hoa Kỳ và Nhà Trắng trong cái đợt mà hai quốc gia chúng ta kỷ niệm 20 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao. Obviously, there has been a difficult history between our two countries in the 20th century. Và mặc dù là trong thế kỷ 20 thì lịch sử hai nước chúng ta là đã có những cái trang đau đớn. And there continue to be significant differences in political philosophy and political systems between our two. Và mặc dù là về cái triết lý chính trị cũng như là hệ thống chính trị giữa hai nước thì còn nhiều khác biệt. But because I think of the efforts of leaders in both parties here in the United States, as well as the leadership in Vietnam over successive years, what we've seen is the emergence of a constructive relationship that is based on mutual respect and that has benefited the peoples of both countries. Nhưng mà cũng cảm ơn cái sự lãnh đạo của các cái lãnh đạo của Hoa Kỳ cũng như của Việt Nam, và hai bên đã cùng hợp tác với nhau trong những năm vừa qua. Thế mà dựa trên những cái nền tảng về những cái sự hạnh phúc và cái lợi ích cho người dân thì chúng ta đạt được nhiều thành quả tốt. Already in the last 2 years alone, we've made significant progress on deepening our cooperation in the areas of education, science, technology, climate change, public health, as well as security issues. Và chỉ trong vòng 2 năm vừa qua thôi thì thông qua hợp tác thì chúng ta cũng đã đạt được rất nhiều cái tiến bộ về các lĩnh vực giáo dục, môi trường, khoa học công nghệ, y tế và an ninh quốc phòng. And this was an excellent opportunity for us to deepen our discussions around our vision for a comprehensive partnership. Và vì thế đây là một cái cơ hội tuyệt vời để chúng tôi có thể cùng thảo luận với nhau để những cái cách có thể làm sâu sắc hơn những cái sự hợp tác giữa đôi bên trong khuôn khổ của cái mối quan hệ đối tác toàn diện. We discussed the Trans-Pacific Partnership, or TPP, and the enormous potential of a high standards trade agreement that raises labor standards, raises environmental standards, and could potentially create significant job growth and prosperity for both the Vietnamese and the American people. Với này Tổng Bí thư thì chúng tôi đã cùng thảo luận với nhau về hiệp định TPP. Hiệp định TPP là một cái hiệp định mà cao cấp để mà có thể giúp nâng cao những cái chuẩn cũng như là chuẩn về ví dụ chuẩn về lao động, chuẩn về môi trường, mà để có thể mang lại cái sự thịnh vượng cũng như là tăng việc làm cho cả nhân dân của cả Hoa Kỳ cũng như của Việt Nam. We discussed the importance of resolving maritime disputes in the South China Sea and throughout the Asia Pacific in accordance with international law to ensure that the prosperity and freedom of navigation that has underwritten the enormous economic growth that's taken place in the region continues for decades to come. Chúng tôi cũng thảo luận về những cái cung cách mà cái nhu cầu cần thiết phải giải quyết những cái xung đột thông qua cái con đường hòa bình, xung đột về biển đảo thông qua con đường hòa bình, và cũng như là cái việc mà chúng ta cần thiết phải tuân thủ những cái quy tắc và các cái luật của quốc tế, và để đảm bảo rằng có cái sự tự do thông thương, tự do đi lại ở trong các vùng biển đảo, mà để mà dựa trên đó thì từ lâu nay thì cái sự thịnh vượng của các quốc gia trong khu vực đã được đặt trên. We discussed continuing to deepen people-to-people exchanges. As General Secretary Truong noted, we have more Vietnamese Americans here and expatriate Vietnamese than any other country in the world, and they've made enormous contributions to our country. We want to continue to deepen
those exchanges, including through the soon-to-be opened Fulbright University that has just been approved. Và chúng tôi cũng thảo luận về những cái những cái sự trao đổi giữa nhân dân với nhân dân, và chúng tôi cũng như là ngài Tổng Bí thư đã đề cập thì là ở Hoa Kỳ có một cái lượng người dân số mà có gốc Việt Nam thì là nhiều hơn ở bất kỳ nơi nào khác, ở nước nào khác trên thế giới. Thế và chúng tôi là cũng mong muốn là tiếp tục là mở rộng những cái sự hợp tác cũng như là liên hệ giữa thông qua những cái kênh này, đặc biệt là làm sao ví dụ như là thông qua kênh giáo dục, ví dụ như thông qua cái đại học Fulbright là mới có kế hoạch là sẽ sắp sớm được mở ở Việt Nam. And we also discussed the importance of us cooperating on global issues, particularly climate change, which could have a profound impact on both our countries, issues of global health security and dealing with the potential of pandemic, global peacekeeping. In all these areas, Vietnam has proven to be a very constructive partner. Và chúng tôi cũng thảo luận các cái vấn đề quan trọng toàn cầu khác, ví dụ như là biến đổi khí hậu, hoặc là các cái an ninh y tế toàn cầu, thế và hoặc là để trong phòng chống những cái bệnh dịch, hoặc là cái việc mà nỗ lực mà bảo vệ hòa bình thông qua Liên Hợp Quốc. Thì và trong tất cả những cái kế hoạch này thì là những cái sáng kiến này thì Việt Nam đều đã là một cái đối tác và hợp tác rất là tốt. There remain differences in the bilateral relationship, and we discussed candidly some of our differences around issues of human rights, for example, and freedom of religion. But what I'm confident about is that the diplomatic dialogue and practical steps that we are taking together will benefit both countries, that these tensions can be resolved in an effective fashion, and that not only bilaterally but also through our cooperation in multilateral organizations like ASEAN and the East Asia Summit, we can continue to make significant strides. Và mặc dù chúng tôi cũng nhấn mạnh rằng là hiện nay là vẫn còn tồn đọng những cái sự khác biệt trong cái mối quan hệ giữa hai nước, thì chúng tôi cũng có đề cập đến những cái vấn đề đặc biệt như là vấn đề về nhân quyền, các quyền tự do tôn giáo vân vân. Thế nhưng mà cá nhân tôi thì tin tưởng rằng là thông qua những cái nỗ lực về ngoại giao thì chúng ta sẽ có thể là cùng giải quyết được những cái sự khác biệt này, và là không chỉ thông qua những cái nỗ lực mà song phương mà kể cả đa phương, ví dụ trong cái khuôn khổ của ASEAN hoặc là hội nghị cấp cao của ASEAN sắp tới. So I want to thank once again General Secretary Truong for his visit. I hope he has felt the warmth and hospitality that the American people feel towards all the people of Vietnam. And I certainly do look forward to visiting your beautiful country sometime in the future. Và một lần nữa tôi xin gửi tới ngài Tổng Bí thư cái lời chào mừng của tôi. Tôi hy vọng rằng ngài đã trong thời gian ở đây ngài đã cảm nhận được cái sự nồng nhiệt mà cái người nhân dân Hoa Kỳ đã suy nghĩ về người dân Việt Nam, và thì tôi cũng rất là mong là sẽ có dịp đến thăm đất nước của ngài. Xin cảm ơn ngài Tổng thống, các quý vị và các bạn. Có lẽ cách đây 20 năm thì không ai có thể hình dung được rằng hôm nay tại phòng bầu dục và Nhà Trắng của Hoa Kỳ lại có một cái cuộc gặp rất là thú vị giữa Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam với Tổng thống Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Thank you, Mr. President, and good afternoon, ladies and gentlemen. I think that 20 years ago, not too many people would imagine a meeting, interesting meeting and substantive meeting between the General Secretary of the Communist Party of Vietnam and the President of the United States. Đúng như ngài Tổng thống vừa nói là chúng tôi có một cái cuộc trao đổi ý kiến với nhau rất là thân mật, thẳng thắn, xây dựng, chân tình. And as the President just mentioned, we had a cordial, constructive, positive and frank discussion with each other. Cái điều quan trọng là từ hai cái nước mà cựu thù với nhau, ngày nay đã trở thành bạn, trở thành đối tác, và hơn nữa là đối tác toàn diện, và sắp tới tương lai còn phát triển tốt hơn nữa. What is of utmost importance is that we have been transformed from former enemies to become friends, partners,
comprehensive partners, and I'm convinced that our relationship will continue to grow in the future. Cái điều đó là nhờ cái tầm nhìn chiến lược, nhờ cái sự nỗ lực cố gắng của các nhà lãnh đạo của hai nước, nhưng đồng thời cũng là nhờ có cái sự ủng hộ rất là to lớn của nhân dân, vì cái quan hệ hai nước chúng ta nó phù hợp với cái lợi ích của nhân dân, đồng thời cũng phù hợp với cái xu thế phát triển trên thế giới hiện nay. Đó là hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển và cùng nhau thịnh vượng. I think these achievements are owed to the strategic vision and the efforts by all leaders of the two countries, but also thanks to the support, the full support of the peoples of the two countries, because it is in their interest that we want to promote this relationship. This relationship is also contributing significantly to peace, stability, cooperation for prosperity in the region and around the world. Đúng như ngài Tổng thống vừa nói là trong lịch sử quan hệ hai nước chúng ta cũng có những chương buồn. Thế nhưng mà với tinh thần là gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai, hai nước chúng ta đã xây dựng được cái mối quan hệ đối tác hợp tác toàn diện như hiện nay. Like the President just mentioned, there has been a bad, difficult chapter in our history, but we have been able to rise above the past, to overcome differences, to promote our shared interest and look towards the future in order to build the comprehensive partnership that we have today. Tôi cũng vừa mới nói với ngài Tổng thống là quá khứ thì không ai có thể thay đổi được, nhưng mà tương lai là thuộc về trách nhiệm của chúng ta. And as I mentioned to the President in our meeting, the past cannot be changed, but the future depends on our action, and it is our responsibility to ensure a bright future. Trên cơ sở nhìn lại một cách toàn diện quan hệ hai nước, trong thời gian vừa qua, nhất là 20 năm gần đây, chúng tôi và ngài Tổng thống cũng đã trao đổi sâu rộng và khá toàn diện cái hướng sắp tới hai nước phải tiếp tục phát triển cái quan hệ nó tốt đẹp hơn nữa, hướng tới một cái chất lượng tốt hơn, làm sâu sắc hơn cái mối quan hệ toàn diện. At the meeting today, the President and I reviewed the growth of our relations over the past 20 years, and we also discussed and agreed on the major directions for moving our relationship forward, to make it more substantive, more positive, to build the mutual trust and cooperation between the two countries. Chúng tôi đều thống nhất sắp tới sẽ lãnh đạo các cái cơ quan và nhân dân hai nước cố gắng phát triển cái mối quan hệ toàn diện, kể cả về chính trị ngoại giao, về kinh tế đầu tư thương mại, về khoa học giáo dục, về đào tạo, về quốc phòng an ninh, về y tế môi trường, rồi giữ gìn cái đối phó với thành công với cái biến đổi khí hậu trên thế giới, và phối hợp tốt với nhau trên các cái lĩnh vực đa phương, trong đó có cả cái quan hệ về quốc phòng an ninh. And we agreed to continue to promote the comprehensive relationship between the two countries in all areas, ranging from political, diplomatic cooperation to economic, trade, investment, education and training, environment, public health, responding to climate change, to defense and security cooperation, as well as better collaboration at regional and international forums. Với tinh thần thẳng thắn và xây dựng, chúng tôi cũng trao đổi về những vấn đề hiện nay mà còn đang vướng mắc, như là phải tiếp tục làm sao để sớm đàm phán kết thúc và ký kết được cái hiệp định TPP, rồi vấn đề nhân quyền, rồi vấn đề trên Biển Đông có những cái việc làm nó trái với pháp luật của quốc tế, với cái thỏa thuận của các nước ở trong khu vực, và cũng bày tỏ cái quan điểm quan ngại những cái tình hình diễn biến mới gần đây trên Biển Đông. In a constructive and candid manner, we also discussed our differences and the way forward, including the Trans-Pacific Partnership, the TPP, as well as the human rights issues. At the same time, we discussed and shared our views on the recent developments in the South China Sea, and also
shared our concern about the recent activities that are not in accordance with international law that may complicate the situation. Tôi đã trân trọng mời ngài Tổng thống và phu nhân sớm sang thăm Việt Nam. Tổng thống cũng đã vui vẻ nhận lời. And I had the particular honor to extend our invitation to the President and First Lady to visit Vietnam, and I'm glad that the President had graciously accepted my invitation. Một lần nữa tôi xin cảm ơn ngài Tổng thống và chính quyền Hoa Kỳ đã mời tôi sang thăm Hoa Kỳ, đất nước rất là tươi đẹp, và chúng ta đã có một cái cuộc trao đổi sâu sắc và thú vị. Cũng cho tôi gửi lời hỏi thăm đến cộng đồng bà con Việt Nam ta đang sinh sống, làm việc, học tập ở tại Hoa Kỳ, và chúc cho quan hệ hai nước chúng ta ngày càng phát triển tốt hơn nữa. Once again, I would like to thank the President and the U.S. government for inviting me to visit your beautiful country, and allow me also to take this opportunity to send my greetings and best regards to the Vietnamese community here in the United States. We hope for further growth in our relationship. Xin hẹn sớm gặp lại. Hope to see you again soon. Thank you. Mời ngài và phu nhân cùng sang Việt Nam. And again, let me invite you to visit Vietnam together with the First Lady. As you heard, I got an invitation to Vietnam. Như các vị thấy là tôi đã mới nhận được một cái lời mời được đến thăm Việt Nam. And I think this is indicative of the remarkable progress that's taken place in the relationship between our two countries over the last 20 years. Và cái điều này là một cái chỉ dấu rất là quan trọng về những cái tiến bộ mà hai nước chúng ta đạt được trong cái 20 năm vừa qua của sau khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao. In political philosophy and political systems between our two. Và mặc dù là về cái triết lý chính trị cũng như là hệ thống chính trị giữa hai nước thì còn nhiều khác biệt. But because I think of the efforts of leaders in both parties here in the United States, as well as the leadership in Vietnam over successive years, what we've seen is the emergence of a constructive relationship that is based on mutual respect and that has benefited the peoples of both countries. Nhưng mà cũng cảm ơn cái sự lãnh. I want to welcome General Secretary Truong to the Oval Office for his first visit to the United States during this 20-year anniversary of the normalization of relations between the United States and Vietnam. Tôi xin phép được chào mừng ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến thăm Hoa Kỳ và Nhà Trắng trong cái đợt mà hai quốc gia chúng ta kỷ niệm 20 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao. Obviously, there has been a difficult history between our two countries in the 20th century. Và mặc dù là trong thế kỷ 20 thì lịch sử hai nước chúng ta là đã có những cái trang đau đớn. And there continue to be significant differences. Của các cái lãnh đạo của Hoa Kỳ cũng như của Việt Nam, và hai bên đã cùng hợp tác với nhau trong những năm vừa qua. Thế mà dựa trên những cái nền tảng về những cái sự hạnh phúc và cái lợi ích cho người dân thì chúng ta đã đạt được nhiều thành quả tốt. Already in the last 2 years alone, we've made significant progress on deepening our cooperation in the areas of education, science, technology, climate change, public health, as well as security issues. Và chỉ trong vòng 2 năm vừa qua thôi thì thông qua hợp tác thì chúng ta cũng đã đạt được rất nhiều cái tiến bộ về các lĩnh vực giáo dục, môi trường, khoa học công nghệ, y tế và an ninh quốc phòng. And this was an excellent opportunity for us to deepen our discussions around our vision for a comprehensive partnership. Và vì thế đây là một cái cơ hội tuyệt vời để chúng tôi có thể cùng thảo luận với nhau để những cái cách có thể làm sâu sắc hơn những cái sự hợp tác giữa đôi bên trong khuôn khổ của cái mối quan hệ đối tác toàn diện. We discussed the Trans-Pacific Partnership, or TPP, and the enormous potential of a high